bienvenue et permettez-moi de vous présenter le secrétaire du film, le délégué général de Oan Bruxelles au Vietnam, au Cambodge et au Laos. C'est ciao. Bonsoir à toutes et à tous. Permettez-moi d'abord de vous remercier d'être venus aussi nombreux et aussi de vous remercier pour l'amour que vous portez à la langue française et au cinéma. Xin kính chào tạm biệt quý vị. Tôi xin cảm ơn quý vị đã tới đây để tham dự buổi chiếu phim này. Tôi xin cảm ơn quý vị về cái tình yêu mà quý vị đã dành cho tiếng Pháp và dành cho điện ảnh. Alors Wallonie-Bruxelles représente les francophones de Belgique. Et à ce titre, nous entretenons des relations très étroites avec le Vietnam depuis plus de 30 ans. Wallonie-Bruxelles là đại diện cho cộng đồng người Bỉ nói tiếng Pháp và Wallonie-Bruxelles thì có một cái quan hệ rất chặt chẽ với Việt Nam từ hơn 30 năm nay. Ces relations amicales nous ont permis d'organiser de nombreux événements à caractère culturel et depuis quelques années des festivals du film. Également, nous participons au festival de musique, également au festival du film documentaire. Và chính là cái mối quan hệ hợp tác rất là thân thiện, rất là hữu hảo, rất là tốt đẹp giữa cộng đồng người Bỉ nói tiếng Pháp và Việt Nam đã tạo điều kiện cho chúng tôi tổ chức rất là nhiều các hoạt động văn hóa. Trong đó có các hoạt động đã kéo dài từ nhiều năm nay, ví dụ như Liên hoan phim tình yêu thì đã được tổ chức lần thứ 6 rồi, hay là Liên hoan phim tài liệu đã được tổ chức lần thứ 13, hay là nhiều những cái liên hoan khác, liên hoan âm nhạc nhân dân. Alors, comme cette année nous fêtons les 30 ans de notre coopération entre le Vietnam et la Fédération Wallonie-Bruxelles, nous voulions vous faire un petit cadeau avec une décentralisation du Festival du film d'amour qui a lieu traditionnellement à Hanoï et cette fois-ci exceptionnellement à Ho Chi Minh City. Năm nay thì là phái đoàn Wallonie-Bruxelles tại Việt Nam sẽ kỷ niệm là 30 năm mở có mặt ở tại Việt Nam và chúng tôi muốn dành tặng những món quà đối với lại khán giả thành phố Hồ Chí Minh. Như quý vị cũng biết thì Liên hoan phim tình yêu đã được tổ chức lần thứ 6, từ năm nay là lần thứ 6 ở tại Hà Nội. Nhưng mà năm nay chúng tôi rất là mong muốn là có thể tổ chức lần đầu tiên cái sự kiện này tại thành phố Hồ Chí Minh. Cette occasion, le plaisir de pouvoir compter sur le fondateur du Festival du film d'amour, Monsieur André Koeterik, qui va juste après mon exposé venir vous présenter le film de ce soir et animera ensuite un petit débat avec la salle. Và nhân cái dịp này thì chúng tôi rất hân hạnh mời ông André Koeterik, có thể nói ngắn gọn là cái người khởi xướng và cái cha đẻ của cái chương trình liên hoan phim tình yêu Wallonie-Bruxelles tại Việt Nam. Thì ông tới Việt Nam để giao lưu với quý vị và như thường lệ thì ông sẽ có ngay sau bài phát biểu của tôi thì ông sẽ lên đây để giới thiệu với quý vị đôi lời về cái bộ phim mà chúng ta sẽ khám phá tối ngày hôm nay và sau khi buổi chiếu kết thúc thì ông sẽ ở lại để giao lưu với quý vị. Merci encore pour votre attention. Je vous souhaite une excellente soirée et maintenant je passe la parole à André et juste après nous aurons le film. Xin cảm ơn quý vị. Buổi xem phim là quý vị và tôi xin nhường lời. Bonsoir à tous. Voilà. Donc presque une semaine de cinéma, de films belges francophones, tous inédits bien évidemment. Alors c'est la deuxième soirée que nous consacrons à notre cinéma francophone en Belgique et vous allez voir ce soir un film qui s'appelle Dalva. C'est un premier long métrage de fiction réalisé par une jeune réalisatrice qui s'appelle Emmanuelle Nico. Xin kính chào quý vị. Trong cái khuôn khổ liên hoan phim tình yêu Wallonie-Bruxelles lần thứ nhất tại thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi có mong muốn giới thiệu 6 bộ phim và chúng ta có thể coi nó như là cái tuần phim của Wallonie-Bruxelles thì là chúng ta sẽ được khám phá những cái bộ phim tác giả, những bộ phim nghệ thuật của các cái đạo diễn cộng đồng Việt ở tiếng Pháp. Và tối ngày hôm nay thì chúng ta sẽ khám phá cái bộ phim Dalva là bộ phim đầu tay, tức bộ phim truyện đầu tay của nữ đạo diễn rất là trẻ có tên là Emmanuelle Nico. Alors c'est un sujet extrêmement délicat, un sujet difficile, un sujet éprouvant psychologiquement puisqu'il s'agit au départ, le point de départ en tout cas du film que vous allez voir, c'est un inceste, une relation incestueuse entre un père et sa petite fille de 12 ans. Cái bộ phim mà quý vị xem tối ngày hôm nay với cái tựa đề là Dalva thì là một bộ phim mà có thể nói là nó nói về một vấn đề rất là nhạy cảm, rất là khó khăn và có thể nói là một vấn đề rất là đau lòng. Đó là cái điểm xuất phát của bộ phim. Cái điểm xuất phát của bộ phim này thì chính là cái mối quan hệ có thể nói là loạn luân, tức là giữa một cái người bố và cô con gái của mình và cái thời điểm trong cái bộ phim này cô con gái đó 12 tuổi.
fait, l'inceste est un élément établi au départ du film. Donc on ne va pas nous raconter encore et encore ce qui s'est passé, comment ça a fonctionné au niveau de cette relation entre le père et la petite fille. On va nous proposer une sorte de parcours initiatique, d'apprentissage d'une enfant qui n'a réellement pas encore vécu sa véritable vie d'enfant et de préadolescente. On va simplement voir comment elle va se construire, ou en tout cas se reconstruire une vie. Et la démarche de la réalisatrice est d'autant plus subtile que, de fait, la petite fille et son papa s'aiment d'un véritable amour. Mais la petite fille, qui n'a que 12 ans, mais qui apparaît déjà comme une sorte de pré-femme, est persuadée de confondre l'amour affectif, l'amour qu'elle porte à son papa, et la relation sexuelle qui s'en est suivie. Et voici donc Dalva, confrontée à la société, confrontée aux autres, et confrontée aussi à elle-même. C'est un film très sensible, très émouvant, et d'un réalisme retenu, d'un réalisme nuancé, et qui donne toute la puissance de cette relation que Dalva va établir progressivement avec les autres êtres humains qu'elle va rencontrer. Và cái câu chuyện giữa Dalva và cái người bố ấy, thì thực ra là cô bé hoàn toàn bị nhầm lẫn. Cô nhầm lẫn rằng là cái tình cảm giữa cha và con nó bị lẫn lộn giữa cái tình cảm đó với lại cái mối quan hệ tình dục, quan hệ xác thịt. Thế cho nên là cái sự thể hiện của người đạo diễn nó sẽ rất là tinh tế để các bạn có thể hiểu được cái câu chuyện đấy mà không đi vào tất cả những cái chi tiết của quá khứ. Và tôi muốn nói đây rằng là trong cái bộ phim này nó sẽ là cái hành trình mà cô bé Dalva phải đối diện với cái sự thật đó, phải đối diện với tất cả những cái gì mà đã ăn vào trong cái tâm trí của cô, và với một cái sự trợ giúp của những người bạn rồi những người thầy vân vân, thì cô đã vượt qua tất cả cái đó. Và tôi nghĩ là bộ phim này là bộ phim rất xúc động và rất là giàu tính nhân văn, và tôi nghĩ rằng là bộ phim này đề cập tới một cái thực tế, một cái hiện thực mà có lẽ là trên khắp mọi nơi trên thế giới đều. Voilà, nous allons voir le film d'Alva d'Emmanuel Nico, et puis tout à l'heure, vous allez me dire ce que vous en pensez. Bây giờ thì xin mời quý vị xem phim, và trong lúc khi quý vị xem xong bộ phim này thì tôi rất là mong muốn là được lắng nghe những chia sẻ của quý vị hoặc những câu hỏi. Xin chúc quý vị có một buổi xem thật quý vị ạ. Merci et bonne fin de soirée. Chúng ta sẽ tạm dừng cái buổi giao lưu ở đây, và một lần nữa tôi xin cảm ơn tất cả các bạn đến xem phim. Tôi xin cảm ơn những ai đã chia sẻ, đặt cho tôi những cái câu hỏi, và tôi nghĩ trong số các bạn ở đây có thể có nhiều bạn là không đặt câu hỏi đâu, nhưng mà tôi nghĩ là có thể các bạn có khi mà tôi trả lời những câu hỏi đó, và khi mà tôi chia sẻ với các bạn đó, thì tôi nghĩ là đâu đó là tất cả chúng ta sẽ được cảm nhận, tất cả những cái đó đều liên quan tới những cái suy nghĩ, những cái tâm tư hoặc những cái điều mà các bạn muốn chia sẻ nhưng các bạn không chia sẻ. Một lần nữa rất là cảm ơn các bạn đã đến xem phim, và hy vọng là ngày mai sẽ được gặp các bạn với một bộ phim khác rất là hay của anh em nhà Gác Đen là nổi tiếng, đấy là bộ phim Tôi và Lolita.